Đâu? YouTuber mà. Không sao chị ơi, em là người thứ ba, là 4 người rồi. Mình phải phát triển từ con số 0 đi. Tại vì anh ngoại quốc dân nhìn biết thấy người ta lịch sự không có dân ngoại quốc ở ngoài. Ủa chồng ơi, có ơi cơ sắp nè. Sướng quá đi làm nè. Không đi làm. Đi qua bên Nhật cũng được. Màu màu cũng lắm.